Hi, xin chào mọi người đang quay trở lại với kênh YouTube channel của mình. Video ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau may một chiếc váy. Tình cờ ngày hôm qua mình vừa xem một chị đẹp, rất là đẹp, mặc một chiếc váy cũng đẹp. Và mình thấy là nó rất là dễ may luôn ý. Và mình rất là nhiều vải. Mình, trời ơi, vải của mình nó cao hơn đầu mình rồi mà mình vẫn để ở đấy. Và bây giờ mình đang suy nghĩ xem là may làm sao cho hết cái đống đấy. 2 năm, 3 năm, cả đời mình chắc là không biết là có may hết cái đống đấy nữa không ấy. Nhưng mà lần nào mình mà thấy người ta đăng lên ấy, xong rồi vừa đẹp mà vừa rẻ nữa thì tội gì không mua. Trời ơi. Và cái tủ đồ của mình thực sự là ngoài quần áo ra thì nó toàn là vải. Trời ơi, cái lần là mình chuyển nhà mình bị choáng luôn mọi người ạ. Cái người mà bê đồ cho mình, người ta choáng luôn. Người ta bảo là trời ơi, người ta nghĩ là đây là đồ cho cả gia đình chứ không phải là một mình. Thế rồi là mình cũng lặng im câm nín, không biết giải thích như thế nào. Mình bảo là bạn cháu để nhờ, bây giờ bạn cháu về quê rồi, tại vì đang dịch mà mọi người, mình chuyển đúng lúc dịch. Mình bảo là bạn cháu ở cùng cháu, bạn cháu về quê rồi, bây giờ người ta lấy nhà rồi, bây giờ cháu không biết sao, phải chuyển sang cùng cho nó. Thế là chú ấy rất là nhiệt tình hỗ trợ mình. Và ok, giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu nha. Mọi người chỉ việc là mua một tấm vải này, tấm vải 1 mét thôi, tại vì chắc là mọi người không to lắm rồi nhỉ. Tại vì 1 mét là mình thấy là sẽ tầm khoảng 55, 56, 57 cân đều mặc được hết rồi đấy. Đó, khổ vải của nó thì thường là sẽ là 1,5 mét rồi. Thì cái váy này nó chỉ cần thế thôi, mà nó có ngắn hơn này, và mọi người cao nữa thì cũng chỉ cần thế thôi là đủ. Đó, mua 1 mét thôi. Cái này là mình mua 1 mét này, nhưng mà người ta cắt đôi ra cho mình được tận 15 phân nữa. Thế nên là cái váy này nó sẽ dài hơn một chút. Thế nhưng mà nói chung là dài hay không thì nói chung là cái kiểu váy này thì đến đâu nó cũng được ấy. Qua đầu gối cũng được, mà đến mắt cá chân cũng được, nó kiểu gì nó cũng được rồi. Đó, mọi người thấy không, cái tóc của mình nó ghê như thế. Chắc là mình kẹp vào cho nó xong. Đó, bây giờ chúng ta sẽ cùng thề luôn, đau. Ok, gọn gàng đẹp đẽ nào. Ok, và chúng ta sẽ cùng bắt đầu nha. Let's get started. I'll be your
mình hy vọng rằng là mọi người sẽ thành công khi mà thực hiện may chiếc váy này. Và đừng quên là like, subscribe để ủng hộ mình ra tiếp những video tiếp theo nha. Bây giờ thì